video này mình sẽ chế lông đền một cấp lông đền đầu nối nha các bạn, của ghe thuyền nha các bạn, mặt sắt 5mm nha. Mời các bạn cùng đón xem mình làm như thế nào nha.
Tim nữa là tim để mình con lỗ nữa. Chỉ là chạy tim mình câu lỗ nữa các bạn.
Xong bây giờ mình chia tim mình kho nha các bạn. Lông đền quá dày, lông đền nó 5 phân luôn nha các bạn. Chia lỗ hết rồi các bạn. Mình khoan lỗ nhỏ xong cho nó khỏi chạy tim, cho nó khỏi lệch nha các bạn. Bây giờ bắt đầu mình khoan lỗ 25 luôn cho nó xong luôn nha các bạn. Khoan lỗ 25 nha. Giờ mình lấy nhám mình đánh bóng mấy cái bụi dơ nha các bạn, nó bám vô nó ố, đánh bóng lại cho nó sáng sáng lại nha các bạn. Mình xịt nước vô nó ố nó gà, đánh gà rồi đánh bóng lại cho mình mấy đá mai nha các bạn. Đánh bóng.
video đến đây cũng xin kết thúc nha mấy bạn. Các bạn thấy hay cho một like, một chia sẻ, một bình luận nha. Nhớ đăng ký theo dõi tiếp chuyện nha. Chào tạm biệt các bạn nha. Bye.